Okay, Trung Nguyên appear in front of you today, Thursday, please. I think it's 28. Okay, of March. Yes. Okay, everybody. I have to ring the bell first, okay? Okay, I'll let you know the time, please. Today is Thursday, 28th of March, year 2019. Record time 17 p.m. past 8 or 8:17 p.m. Say that again. Today, Thursday, March 28th, year 2019. Record time 17 minutes past 8 or 8:17. Thưa các bạn, hôm nay là thứ năm, ngày 28 tây tháng 3 năm 2019, thu hình lúc 17 phút qua 8 giờ, tức là 8 giờ 17 chiều. Rồi, xin tắt các bạn. Tôi. Dạ. Rồi, tôi bắt đầu vào vì cái video clip này là tôi gửi về cho FBI và CIA nhé. Cục Tình báo Hoa Kỳ. Về cái video này các bạn, như tôi đã trình bày các bạn, cái máy của tôi đã liên hệ với Bộ Quốc phòng Mỹ, Bộ Quốc phòng Úc và Bộ Quốc phòng của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, cho nên 3 quốc gia làm việc chung trong cái máy tôi. Tôi xin gửi cái video clip này về cho Cục Tình báo Hoa Kỳ nhé, Lầu Năm Góc Ngũ ra đời, vì tôi muốn làm một bài nói chuyện trực tiếp với họ trong vòng chúng ta có 30 phút thì tôi nói chuyện 15 phút bằng tiếng Việt nha, 15 phút bằng tiếng Anh, tôi không cần thông dịch viên nữa nha, tôi nói trực tiếp để người Mỹ người ta hiểu tôi liền. Rồi, thứ nhất là tôi chào quốc ca Mỹ nhé, là tôi bấm hiệu khi tôi chào quốc ca Mỹ là ở bên Mỹ người ta đã cái satellite, tức là cái vệ tinh trên trời các bạn, bấm mấy là vệ tinh trên trời là ở bên California, Cục Tình báo Hoa Kỳ người ta đã biết tôi là ai rồi, người ta theo dõi liền các bạn nhé. Rồi, would you please stand up for the national anthem of the United States of America, please? Yes. The Star Spangled Banner. Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hold at the twilight last gleaming, hope of Christ and bright start through the perilous fight. Oh, the rain will be washed, we so gallantly streaming, and the rocket red glare, the bomb bursting in air, get proof through the night that our flag was still there. Oh, say the Star-Spangled Banner yet wave. Oh, the land of the free and the home of the brave. Yes, sir. Thank you so much for national anthem of the United States of America, USA. Thank you so much. Okay. I turn off the internet now. Please. Okay, shut down internet completely now. I spend time with you half an hour. 15 minutes by Vietnamese language and 15 minutes in English speaking. Okay, thank you so much. First of all, thank you so much. And salute you, US President Donald Trump, yes. Number 2, US Secretary of Defense, Gerald Mattis, yes. Number 3, US Secretary of State, Mike Pompeo, yes. Australia Prime Minister Scott Morrison, yes sir. Australian Defense Department Generals, salute you sir. Federal Police Task Force in Canberra, Asia, and Federation Police in Canberra House, and the Police Department in Queensland. Thank you. Yes sir, salute sir. Tổng chào tất cả các bạn. Rồi, chúng ta bắt đầu làm việc nhé. Thưa các bạn, Việt Nam trong nước 97 triệu dân và 4 tới 5 triệu người Việt Nam mình sống ở ra khắp nơi. Có một số người vào trong cái kênh đài của tôi có kênh đài trên channel của tôi là Châu Nguyên Triệu Kiếp Tử Quân Sư Việt Nam.
Ở trên thế giới này có từ 30 tới trên 50.000 người tên là Châu Nguyên, nhưng mà triệu kết tử quân sư Việt Nam thì duy nhất có một mình tôi trên thế giới, tức là 7.5 đến 8 tỷ người đăng ký cái tên này mà thôi. Các bạn không được giả mạo tôi, các bạn cái hình của tôi, cái tiếng nói của tôi, cả nước Việt Nam bây giờ 97 triệu dân người ta biết rồi. Các bạn không thể sử dụng cái của tôi được, chỉ có Bộ Quốc phòng của Việt Nam được phép sử dụng video của tôi thôi, và Cục Tình báo Mỹ và Cục Tình báo của Úc được phép sử dụng thôi. Ngoài ra các bạn sử dụng những cái video clip của tôi, các bạn vi phạm hết bản quyền thế giới. Rồi, bây giờ chúng ta bắt đầu vào. Chuyện quan trọng nhất là ngày hôm nay là ngày, thưa các bạn, đây là thứ Tư 28 tháng 3 năm 2019. Tôi cho các bạn biết nước Úc chúng tôi có 25 triệu người. Và cái tin này là tin của chính phủ, tin có thật luôn. Tôi xin thề, tôi gõ chuông tôi báo cho các bạn tin là tin có thật, xin thề luôn. Bộ Quốc phòng Úc, Cục Cảnh sát Liên bang Úc, Cục Tình báo Úc ra thông báo này. Nước chúng tôi có 25 triệu dân. Sau một thời gian nghiên cứu, nước Úc cảm thấy rằng nước Úc phải ra cái đạo luật này và cần tuyên bố khẩn cấp luôn, gấp luôn. Đó là nước Úc tuyên bố trong ngày hôm nay các bạn, tất cả mọi người công dân Úc, có quyền công dân Úc trên 18 tuổi, học xong lớp 12 hay có bằng đại học thì được, gọi là làm đơn đó, gửi về Cục Tình báo Úc, gửi về Bộ Quốc phòng Úc. Và nước Úc đang tuyển chọn một số nhân viên để làm tình báo các bạn. Họ nói thẳng luôn là làm trong Cục Tình báo, là nhân viên tình báo về an ninh mạng. Họ cần gấp một số người có trình độ như đã nói. Nếu các bạn có bằng đại học thì ok, không có bằng đại học, học lớp 12 cũng được. Và các bạn nếu biết hai sinh ngữ càng tốt, biết tiếng Việt, tiếng Anh như tôi thì ok, hết sảy luôn. Hoặc là biết tiếng Hoa, tiếng Japan, tiếng nào cũng được hết. Và họ sẽ huấn luyện các bạn. Cái lương họ cho biết là từ 50 tới 150.000 đồng một năm. Lương cao như thế các bạn, họ không cho biết. Nhưng mà họ sẽ huấn luyện các bạn để trở thành những nhân viên tình báo mạng nhá. Từ 50.000 cho tới 150.000 đô la họ trả lương cho các bạn. Như tôi là mà nộp đơn là tôi biết chắc chắn tôi đậu liền, vì tôi đã làm với Cục Tình báo của Mỹ 3 năm nay rồi các bạn, nên tôi rất nhiều kinh nghiệm. Nhưng mà tôi không làm, bởi vì tôi hứa là tôi sẽ làm về Việt Nam để tôi sáng tác, để bán những cái video của tôi để xây cho Việt Nam cái bệnh viện chất độc da cam trị giá trên 100 triệu đô la. Cho nên tôi hy sinh, tôi không làm cái này. Bây giờ họ trả tôi 50, 100.000, 150.000 đô la tôi cũng không làm. Bởi vì số tiền đó nó không có xứng đáng cho tôi để xây cái bệnh viện 100 triệu đô la cho Việt Nam để xây chất độc da cam. Nếu Việt Nam chấp thuận cái luận án tiến sĩ và cái chương trình của tôi. Đó là cái ước mơ trước khi chết các bạn. Và tôi sẽ gặp cái chương trình điều ước thứ 7. Và như chưa hề có cuộc chia ly của nhà báo Thu Huyền. Thế thôi, đó là ước mơ của tôi các bạn. Nhưng tôi không có tham gia. Tôi biết cái tin này tôi thích lắm. Và cái câu hỏi đầu tiên đó, mà họ nói là các bạn phải thích cái nghề này, bạn yêu thích cái nghề này. Tức là họ nói rõ là tôi muốn làm tình báo, nhân viên tình báo. Vậy thôi. Rồi họ sẽ thi các bạn, họ sẽ khảo sát các bạn, rồi họ sẽ cho các bạn những cái đơn để điền vào, rồi họ sẽ gửi các bạn đi cái trường đại học nào đó, cái trung tâm nào đó của nhà nước huấn luyện và làm máy. Và các bạn có thể ngồi tại nhà làm tình báo cho họ tại nhà. Mỗi người có một cái mật mã và họ cho các bạn vào. Họ nói họ sẽ đọc, họ lập ra 2 cái trung đoàn. Một trung đoàn là để bảo vệ cái virus lạ của khắp nơi trên thế giới, của Trung Quốc, của Bắc Hàn không cần biết, của Liên Xô, của Việt Nam luôn, xâm nhập vào hệ thống của Úc là họ phá liền. Đó là cái trung đoàn đầu tiên. Nam hay nữ họ không cần biết, miễn là các bạn thứ nhất thông minh, thứ hai là chấp nhận làm tình báo. Họ chỉ hỏi các bạn thế thôi. Thứ nhất là thông minh, các bạn có đủ cái chỉ số thông minh. Thứ hai là các bạn biết tiếng Anh và các bạn biết một ngôn ngữ thứ hai như tôi là biết tiếng Việt. Tôi biết cả tiếng Pháp luôn. Thành thử là tôi thi một cái là đậu liền, nộp đơn chứ không có thi các bạn. Nộp đơn rồi là interview tôi, là kiểm tra. Nói chuyện bằng một người đó. Chứ không có thi cái gì mà quan trọng đó. Họ nói thứ nhất họ rất cần những nhân viên mà muốn làm tình báo. Họ nói luôn security, cyber, spy. Thấy chưa? Là họ nhận liền, rồi họ huấn luyện. Rồi các bạn sẽ có một cái mật mã, ngồi tại nhà rồi các bạn làm. Họ sẽ làm 2 cái trung đoàn. Một là trung đoàn bảo vệ những virus lạ khắp nơi trên thế giới. Xâm nhập vào Úc là các bạn phải đánh phá liền. Các bạn phải báo cho cái cơ quan tình báo liền. Thứ hai là một cái trung đoàn, họ nói lớn lắm, 2 group mà. Một trung đoàn là bảo vệ, một trung đoàn là tấn công.
tấn công vào xào huyệt của Liên Xô luôn, của Russia luôn, tấn công vào xào huyệt của Trung Quốc, tấn công vào xào huyệt của Hà Nội Việt Nam luôn. Họ nói thẳng luôn là có hai cái binh đoàn các bạn nhớ nha. Một binh đoàn là bảo vệ, cực kỳ bảo vệ, họ huấn luyện các bạn. Có hai điều kiện thôi các bạn. Một là các bạn trở thành là tình báo, thích làm tình báo, hy sinh trong lòng báo và chết cho ngành tình báo. Các bạn dám làm thì làm, còn các bạn không là họ bỏ các bạn về thôi. Vì 25 triệu dân thì họ chọn hai trung đoàn. Một trung đoàn là bảo vệ nước Úc trong ngành tình báo và internet. Một trung đoàn là tấn công, tức là các bạn ở nhà tấn công thằng Liên Xô, tấn công thằng Trung Quốc, tấn công bất cứ thằng nào Bắc Hàn, xâm nhập vào luôn, ăn cắp tài liệu luôn, chơi giống hệt như Trung Quốc hiện giờ đã làm. Và họ trả lương từ 50.000 cho đến 150.000 đô la Úc, tức là tương đương với 100.000 đô la Mỹ một năm các bạn. Lương cao lắm. Và tôi dám đảm bảo các bạn, tôi thi một cái, tôi được đơn là tôi đậu liền, nhưng tôi không làm. Vì tôi sẽ hy sinh cho Việt Nam. Rồi, đó là cái thứ nhất nha. Các bạn biết khi tôi bấm máy là California, Silicon Valley là họ biết liền có vệ thông, vệ tinh các bạn. Họ đã theo dõi chương trình của tôi liền. Bây giờ cái chương trình mà tôi muốn nói cho các bạn là có hai phần nhớ không? Một phần là ngày hôm nay nè, tại nước Úc của chúng tôi 25 triệu dân thì họ đang tuyển hai trung đoàn. Một trung đoàn là tấn công, một trung đoàn là bảo vệ. Tuyệt mặt luôn. Nếu các bạn vào cái này là các bạn lớn lắm, còn hơn cảnh sát luôn. Nó là cục tình báo các bạn. Người ta nói thẳng luôn, các bạn hy sinh cho ngành tình báo, thích ngành tình báo và chết cho ngành tình báo thì các bạn vào ngành này. Rồi ha, tôi không nói nữa nha. Nhưng thôi các bạn nói tôi muốn các bạn tin gọi điện thoại đi. Rồi. Cái thứ hai thưa các bạn, như các bạn tôi đã nói, tôi không có nói dối các bạn. Trong cái máy của tôi có Bộ Quốc phòng Mỹ, Bộ Quốc phòng Úc và Bộ Quốc phòng của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam làm chung với tôi trong cái máy này. Và như các bạn biết là tôi đã tham gia chương trình này là 3 năm rồi. Tức là nói chuyện trực tiếp với Lầu Năm Góc Hoa Kỳ, với Đại tướng James Mattis luôn. Bộ Quốc phòng Mỹ, Bộ Quốc phòng Úc họ biết hết. Vì họ kiểm tra cái máy của tôi các bạn. Tức là tại thành phố chúng tôi ở Brisbane có một cái tòa đại, có cái lãnh sự của Mỹ. Nó sát ở bên chúng tôi tại thành phố Brisbane. Tất cả những gì mà tôi viết trong này là đều phải qua cái cục tình báo của Mỹ ấy. Ở thành phố Brisbane là nhân viên tình báo Mỹ, rồi nó bắn về cái Canberra là thủ đô của nước Mỹ. Tức là có ông đại sứ Mỹ, rồi nó gửi ngược lại Washington DC. Trong vòng có 60 giây thôi các bạn, tức là 1 phút thôi. Tôi viết cái gì, tôi nói gì họ biết hết. Đó là một điều. Đó là vinh dự cho người Việt Nam chúng ta là 97 triệu dân, gần 100 triệu dân. Có một người ở ngoài được Mỹ chấp nhận vào về tôi nói là viết cái luận án tiến sĩ. Thì sử học giống như là Lý Tống vậy. Lý Tống cũng làm một cái luận án tiến sĩ cho Mỹ. Rồi. Chúng ta còn có 15 phút nữa thôi để nói chuyện với các bạn, đi vào vấn đề nhé. Thì khi tôi viết những cái tiếng Việt hay tiếng Anh, để tôi viết tiếng Anh, nếu mà tôi viết tiếng Việt thì ở Sở Thông dịch và Thông ngôn và Phiên dịch tại California họ phải làm Việt. Và người Mỹ họ ta trả tiền 24/24 cho cái cô thông viên hay cái anh thông ngôn phiên dịch đó làm cái bản văn đó, vì họ trả lương cho họ. Còn nếu tôi viết tiếng Mỹ, tiếng Anh thì trực tiếp họ đọc liền, họ không cần phải trả tiền cho Sở Thông ngôn, họ tiết kiệm được một số tiền rất lớn thưa các bạn. Nhưng mà nếu mà tôi gửi như vậy thì như vậy trong cái laptop của tôi có thể là cục tình báo của Hà Nội, có thể là cục tình báo của Liên Xô, có thể là cục tình báo Trung Quốc họ vào được. Vì họ rất giỏi. Họ có thể thôi nha. Thì như vậy người Mỹ rất là thông minh, họ cung cấp cho tôi những cái SIM card ở nhiều cái phone lắm mà. Các bạn biết trong nhà tôi có 50 cái telephone luôn. Mỗi cái telephone là có một cơ quan tình báo. Chẳng hạn như cái một tím này là tôi gọi cho CIA Mỹ nhá. Rồi tôi nhắc lên là bên Mỹ biết liền, tôi nói chuyện và tôi không cần biết. Ở bên Mỹ người ta có số mật, người ta nói chuyện với tôi. Thế thì các bạn còn 15 phút để nói chuyện các bạn. Cái chiếc Boeing á các bạn, thì nó bị rơi ở Ethiopia, tức là nước Phi Châu. Ethiopia. Cái chiếc phi cơ đó tên là Boeing 737 Max 8 bị rơi lên, vừa mới bay lên có 7 phút rồi các bạn, rồi bị nhũi cái đầu xuống là chết hết. 150 mấy người trên phi cơ chết hết, không có ai sống sót được hết. Rồi trước đó một thời gian thì cũng cái chiếc Boeing đó 737 Max 8 luôn của Indonesia rơi xuống biển luôn, chết hết luôn. Thế thì cái chiếc thứ hai khi nó rơi đó thì người ta đi tìm cái hộp đen các bạn, hộp đen và hộp đỏ, nó có hai cái tên, hộp đen hay hộp đỏ thì cũng được. Thì người Mỹ người ta thông minh lắm, người ta không có đưa về Mỹ để mà kiểm tra, người ta gửi về bên Pháp thì các bạn. Ở bên Pháp thì nó ở bên NATO, cái khối tình báo nó nằm ở bên Mỹ, ở bên Pháp, bên NATO và bên Anh. Thì họ đưa về các laboratory cho các khoa học gia, các giáo sư mà tiến sĩ về ngành mà không gian, về hộp số đó, về cái hộp đen họ phân tích.
Thì cái dữ kiện bây giờ mới nhất tôi thông báo cho các bạn biết, tức là họ tìm thấy là hai dữ kiện giống nhau hết. Tức là cái chiếc máy bay mà Boeing 737 Max 8 các bạn, ở Indonesia rớt xuống là 13 phút. Tức là các cánh phi trường trong vòng 13 phút là nhủi cái đầu xuống liền, xuống biển, chết hết. Và cái chiếc máy bay Boeing 737 Max 8 của Ethiopia, của phía châu, cũng bay lên được 7 phút thì rớt, cũng hai cái tai nạn xảy ra giống như vậy. Thì bây giờ CIA của Mỹ ở bên, có cục tình báo FBI CIA Mỹ, họ đưa đến một cái kết luận là có một cái sự mà giống nhau, trùng hợp với các bạn. The same scenario happened. Thì lần đầu tiên mà tôi nghe đó các bạn, cái chiếc máy bay mà Boeing người tôi không để ý, nó rơi ở Indonesia. Tôi có coi trên television, truyền hình và đọc báo và nghe là tôi không để ý. Chuyện đó bình thường, máy bay rớt là chuyện bình thường đó bạn. Nhưng mà mấy tháng sau thì cùng một chiếc máy bay, cùng cái hiệu đó luôn mà rơi. Thì lúc đó tôi mới bắt đầu nằm tôi suy nghĩ các bạn. Lúc đầu thì tôi suy nghĩ thì bình thường thôi. Tôi nói chuyện với vợ tôi, nhà tôi rất bình thường. Nó tự nhiên trong một cái bữa cơm tôi ngồi ăn cơm nói chuyện với vợ tôi thì tôi nảy ra trong tư tưởng tôi, như vậy là có một cái vấn đề. Và tôi bắt đầu nằm lên căn giường các bạn nghe, tôi có một cái phương pháp, tôi bắt đầu nằm lên giường, tắt hết đèn trong phòng hết, bắt đầu suy nghĩ, dùng cái đầu của tôi bay lên trên không gian các bạn. Rồi tôi nhập vào trong cái chiếc máy bay, nhập vào trong cái đoàn phi cơ luôn, để xem có chuyện gì xảy ra. Tôi có một cái đầu đặc biệt là Mỹ đang nghiên cứu về cái bộ óc của tôi, nhiều người nói tôi điên. Sau khi tôi tìm ra rồi tôi la lên, rồi tôi tìm ra chân lý. Thì khi mà tôi tìm ra đó thì tôi bắt đầu vào đây tôi viết mật mã gửi về đi Mỹ. Nhưng mà tôi biết thế nào gọi là tình báo của Trung Quốc, của Việt Nam, của Liên Xô có thể xâm nhập, có thể thôi nha, tôi nói chuyện có thể. Thế lúc đó tôi mới bắt đầu bóc 2-3 trong người tôi có 10 cái telephone nha các bạn, nó nhiều lắm. Mỗi cái tôi có một cái sim card. Thì giờ tôi bóc cái một tím là các bạn biết là CIA của Mỹ là cơ quan tối cao. Ở trong này nó có là US Pentagon luôn. Thì tôi bắt đầu gửi message và tôi bắt đầu nói chuyện trực tiếp luôn bên Mỹ luôn. Thì tôi nói là theo tôi đó là có sự, tôi dùng tiếng Anh là sabotage. Tôi không biết tiếng Việt là cái gì bạn. Không phải là khủng bố các bạn, nhưng mà có sự sắp xếp. Thì bên Mỹ hỏi tôi là tại sao bà nghĩ như vậy. Tôi nghĩ là đây là cái trò của Trung Quốc, có sự giúp đỡ của Liên Xô, là họ đánh, tại vì Mỹ ông Donald Trump đánh Trung Quốc và bắt cái bà mà phó chủ tịch Huawei để mang về Mỹ. Cho nên bây giờ Trung Quốc trả đòn một cái đòn nữa, là đánh ngược lại cho Mỹ, kinh tế Mỹ sập bằng cách là bỏ virus lạ, hoặc là chỉnh cái máy để cho cái hộp số, cái computer nó bị nhào xuống biển. Thì người Mỹ họ thích lắm. Họ xem mấy chuyện cho tôi, họ nói cho tôi là đây là lần đầu tiên trên thế giới 7.5 tới 8 tỷ người mà Mỹ nhận được CIA, Mỹ nhận được cái nguồn tin này. Mỹ hoàn cảm ơn tôi. Thì thôi tôi đi ngủ. Bởi vì cái chuyện này tôi làm việc bình thường lắm, tôi làm trực tiếp với ngũ gia đài, tôi gửi về cho họ, họ nhận được họ mừng lắm, họ không có nói gì hết. Thì sau đó một thời gian các bạn, thì là các nước như là Việt Nam, Trung Quốc là không cho máy bay bay nữa, và toàn thế giới luôn, đa số. Nhưng mà người Mỹ thì nói không, máy bay của thế giới rơi chứ còn ở bên Mỹ là họ cho bay thoải mái vô tư. Thì tôi thấy là tôi gửi cho Mỹ rồi mà Mỹ còn vô tư. Tôi bốc lên tôi gọi cho trên Metis, tôi gọi cho US Pentagon, tôi nói tôi đã gửi cho các ông rồi mà sao các ông còn vớ vẩn thế. Theo tôi là cái này sabotage. Tức là Trung Quốc cố tình đánh sập cái hãng Boeing của các ông để trả thù. Tức là revenge, sabotage revenge to US economy. Và chắc chắn là như thế. Thì khoảng 3 ngày sau các bạn, tự nhiên Donald Trump tuyên bố luôn, tất cả những dòng máy bay 737 Boeing Max 8 ngưng hết, chúng mày không được phép bay. Bởi vì cục tình báo CIA Mỹ Lầu Năm Góc Quỳ khám phá ra là hai sự cố giống nhau. Thấy chưa? Thì có nhiều người nói tôi ông này ông điên. Đó thì các bạn nói tôi cái dòng tư tưởng nó bay lên trời các bạn. Thì tôi phải bay lên trời để tôi nhập vào chiếc máy bay để xem có chuyện gì xảy ra. Thì tôi dùng cái đầu của tôi một cái phương pháp telepathy các bạn. Không biết ở Việt Nam gọi là cái gì, nhưng các bạn tin hay không đó là chuyện của các bạn. Tôi làm việc rồi tôi vẫn làm việc. Và bây giờ đó thì người Mỹ đã tìm ra rồi các bạn. Thì người Mỹ tuyên bố là như thế này. Tôi báo cho các bạn biết, cục tình báo báo cho tôi biết là Mỹ tìm ra rồi, CIA Mỹ tìm ra. Nó không phải là virus lạ các bạn, mà cái hệ thống của các bạn ở trong cái chiếc máy bay nó có một hệ thống nó kêu là manual MCAS, tức là MCAS.
Cái hệ thống computer này nó là điều khiển, tức là khi hai phi công tránh và phi công phụ ngồi vào đề cái máy đó, cho máy bay nổ để máy bay cắt cánh take off bay lên đó, thì nó có cái tay cầm, đúng không các bạn? Nó kêu là manual operation system. Thì cái này nó gắn liền với cái máy điện tử. Thì cái hệ thống nó kêu là MCAS, hay chữ viết tắt là MCAS. Thì phi công nó điều khiển cho máy bay. Và khi mà tình báo Mỹ người ta nghiên cứu ra đó, thì cái chiếc máy bay bay lên, đúng không các bạn? Thì phải dùng cái hệ thống này, MCAS, tức là MCAS, hệ thống system. Thì cái hệ thống này bị trục trặc các bạn. Tức là khi bay lên 7 phút thì cái chiếc máy bay của Ethiopia rớt, còn 13 phút thì chiếc máy bay Indonesia rớt. Tức là cái mũi của nó đâm xuống các bạn. Khi đâm xuống như vậy thì phi công phải điều khiển cái máy, cái cành lái và cái máy để cho cái mũi phi công nó bay lên, cái mũi máy bay bay lên, bay thẳng lên rồi đi lên, thì nó không hoạt động được. Và bây giờ Mỹ tìm ra cái nguyên do các bạn. Tức là tình báo Mỹ tìm ra là trong cái hộp số, hai cái hộp số giống nhau, nó báo động giống nhau. Tức là khi máy bay mà nhủi cái đầu xuống, cái mũi đó mà nhủi xuống, thì cái hệ thống mà MCAS, tức là MCAS không hoạt động các bạn. Delete, có nghĩa cái hệ thống nó bị phá. Và khi delete như vậy thì các bạn đâu control cho máy bay nó xuống như vậy nữa các bạn. Cái chiếc máy bay nè, nó đang bay về với ông, cái mũi nó xuống như vậy thì đâu có lên được. Nó xuống luôn là nó đau, là chết luôn. Không có cần số nào mà cho máy bay nó ngưỡng lên được hết. Thì người Mỹ người ta tìm ra, người ta kêu là delete, tức là Việt Nam gọi là delay á, delay là delete gì đó, delete tức là xóa. Thì như vậy tình báo của Mỹ họ ta tìm ra, thì như tôi đã nói là cái này là Trung Quốc đánh. Trung Quốc tình báo họ giỏi lắm, tức là những người hacker đó họ vào trong cái hệ thống của Indonesia và hệ thống của Ethiopia, họ phá cái phần đó, họ xóa hết các bạn. Khi xóa hết thì nó không có cái phần mà cho máy bay ngửa đầu lên, nó nhủi xuống luôn các bạn. Thì Mỹ đã tìm ra ngày hôm nay rồi, tôi báo cho các bạn biết. Mỹ báo cho tôi, Mỹ tìm ra rồi. Cho nên các bạn biết là đầu óc của tôi rất là tuyệt vời các bạn. Bằng Mỹ nói là tôi là người Việt Nam đầu tiên trên thế giới của 100 triệu dân Việt Nam, Mỹ không huấn luyện tôi. Mỹ nó không có dạy tôi chữ nào hết các bạn. Tự nhiên tôi đóng góp cho Mỹ à. Mỹ nó không có trả cho tôi đồng nào hết, mà nó rất quý tôi. Thì như vậy tôi báo cho các bạn, Mỹ đã tìm ra rồi. Tức là cái hệ thống các bạn, hồi nãy tôi nói MCAS đó các bạn. Hồi nãy tôi vừa đọc cho các bạn đó, tôi viết vào giấy đó. Thì cái hệ thống nó bị xóa, bị delete các bạn. Và khi delete như vậy thì máy bay nó nhào xuống. Và tôi gọi điện thoại lại báo cho CIA Mỹ là theo tôi đó, thì cái này là Trung Quốc, tình báo Trung Quốc. Liên Xô thì có thể họ giúp thôi, họ đưa ý kiến thôi, nhưng họ không trực tiếp. Những cái kẻ thù của Mỹ là Trung Quốc chứ không phải là của Liên Xô. Thì tình báo của Trung Quốc, người ta delete cái phần đó đi, tức là xóa bỏ cái phần đó đi, thì phi công không có một cái chương trình, cái program để cho máy bay nhủi cái đầu lên và cứu cái rescue cái chiếc máy bay đó, là chết luôn. Thì người Mỹ rất là cảm ơn tôi. Và họ đã tìm ra rồi các bạn. Đó, cái phần đó bị một tên tặc vào xóa. Delete tức là xóa cái phần đó đi trong cái bộ máy nhớ của hệ thống system. Cho nên Mỹ bây giờ, ông Donald Trump và Cục Tình báo CIA Mỹ FBI họ ra lệnh là tất cả những dòng máy bay Boeing 737 MAX 8 và 9 đều phải có một cái nó kêu là training MCAS đó các bạn. Training, manual training. Thứ nhất là phải bỏ lại cái hệ thống mới. Tất cả máy bay của Mỹ, cái dòng máy bay đó phải có một cái chương trình program mới, xóa bỏ chương trình program. Tại vì virus lạ của Trung Quốc đã vào đánh sập rồi, nó delete cái phần đó rồi bạn. Thì bây giờ tình báo của Mỹ đang nghiên cứu là tình báo của Liên Xô hay Trung Quốc đã delete cái này, cái mã độc nó từ quốc gia nào để làm cho hai chiếc máy bay đó rớt. Đó là nhiệm vụ của tình báo CIA Mỹ và FBI Mỹ. Thứ hai là có thể là cái mã độc nó chơi ở bên Mỹ, tức là tình báo Mỹ trả tiền cho những người kỹ sư hay những người nào hacker của Mỹ để phá, hoặc là của Trung Quốc làm tại Trung Quốc, Bắc Kinh, rồi vào thăm cái hệ thống computer của Ethiopia và của Indonesia phá. Thì cái đây là nhiệm vụ của Mỹ nó đang làm các bạn. Nhưng họ tìm ra lý do các bạn, họ rất quý mến tôi nhé. Và họ giới thiệu cái chương trình mới. Thứ nhất, thứ hai là tất cả những phi công lên trước khi bay phải cho cái máy nó hoạt động hết rồi,
pass qua tất cả những chương trình về không gian hết thì máy bay mới được cất cánh. Và thứ ba nữa là tất cả những phi công khi lái máy bay đều phải training lại hết. Có thể Mỹ nó sẽ đưa về Mỹ để huấn luyện những phi công đó, hoặc là nó cho chuyên viên của nó đến nước của các bạn để huấn luyện cho các bạn. Tất cả những cái phi công mà muốn lái máy bay đó đều phải qua ba cái huấn luyện. Thứ nhất là thay đổi lại cái hệ thống computer lại hết. Mỹ để kiểm tra lại, tức là các bạn phải bỏ tiền ra mua hệ thống mới để kiểm tra từ A tới Z, từ khi lúc máy bay bay cho tới khi máy bay đáp xuống an toàn, đi trong vòng bao nhiêu tiếng, 20 tiếng, mười mấy tiếng, hay là bay ngày bay đêm bay gì cũng vậy hết. Thứ nhất. Thứ hai là phải training, tức là Mỹ nó sẽ huấn luyện lại phi công để mà quản lý cái chương trình đó. Vì Mỹ bây giờ thiệt hại là mấy trăm tỷ đô la rồi các bạn. Cứ một tuần là nó bị thiệt hại 100 tỷ đô la thì các bạn tự hỏi xảy ra bao nhiêu rồi. Cho nên Mỹ rất là đau khổ nhé. Thì tôi báo động cho các bạn biết. Thì khi tôi đang nói chuyện như vậy thì không biết là CIA Mỹ này có cho phát sóng chương trình này hay không nhé. Đó là tôi đã nói là thuộc quyền quản lý của nó. Còn các bạn tin tôi hay không đó là quyền của các bạn nhé. Chứ các bạn có thể nói tôi điên. Thì để kết thúc chương trình tôi gõ chuông thì xin báo cho các bạn biết là ngày hôm nay tại Australia, nước của chúng tôi các bạn, tại Australia ngày hôm nay nước của chúng tôi các bạn, cầm cái cờ để tôi chào các bạn để cho các bạn biết. Đây, ngày hôm nay tại Australia nước của chúng tôi, chính phủ ra tuyên bố là họ cần tuyển chọn nam và nữ, những người tuổi từ 18 trở lên, có bằng lớp 12 hoặc là đã tốt nghiệp đại học, bất cứ ngành nào cũng được hết. Có ba điều. Thứ nhất là các bạn là thích làm tình báo nhé. Thứ hai là thứ nhất là thích làm tình báo. Thứ hai là họ nói cái gì tôi quên rồi mà. Thứ nhất là các bạn thích làm tình báo, các bạn phải thích làm cái nghề này thì họ mới nhận. Thứ hai là phải có trình độ. Và thứ ba là hy sinh cho tổ quốc. Thì có thể các bạn làm tình báo trong ngày này, có thể các bạn chết, đúng không? Hoặc là gì đó vân vân dân. Nhưng mà lương thì 50.000 đô la tới 150.000 đô la Úc, tức là tương đương với 100.000 đô la Mỹ các bạn. Và nếu các bạn biết hai ngữ thì càng tốt. Bất cứ ngành nghề gì của đại học người ta cũng được. Rồi các bạn làm đơn gửi lên rồi họ interview thôi, chứ không có thi gì nhiều đâu. Tôi nghĩ không có thi gì nhiều đâu. Tại vì họ nói là cái căn bản là các bạn thích làm tình báo, dám hy sinh cho nước Úc và vui vẻ với nghề và giữ bí mật cho tới các bạn chết. Đấy thôi. Thôi nhé. Thôi tôi chào các bạn nhé. Tôi không có làm cái này. Tôi làm thẳng với FBI CIA bên Hoa Kỳ vui vẻ. Tôi không có lãnh lương nhé. Và cái mục đích của tôi là sau này để về Việt Nam mở cái bệnh viện chất độc da cam cho Việt Nam. Không biết Hà Nội cho hay không, cái chuyện của họ. Cho thì tốt, họ không cho thôi. Tôi không có buồn, không giận cộng sản. Tôi chả căn thù ông nào đó nhé. Thì chương trình của tôi như thế là tạm đầy đủ rồi các bạn. Còn các bạn nào yêu tôi, thích tôi là chuyện của các bạn. Về chương trình của tôi, có nhiều người nói anh enjoy sao kỳ này anh lên nhiều video thế, video clip thế. Tôi xin trân trọng báo cho các bạn biết tôi lên nhiều lý do. Tại vì ngày mùng 3 hay ngày mùng 4 tháng 4 này tôi phải nhập viện trị ung thư các bạn, ung thư đại tràng ở ruột á. Thì bác sĩ nói là có khả năng là phải xạ trị hay hơi hóa trị thì lên đó nhập viện là thử máu rồi nằm cho đó, bác sĩ chưa biết. Thì có thể trong 2 tháng thì trị bệnh thì tóc nó rụng hết, có thể ốm đó. Cho nên tôi không có xuất hiện trên đài được, đọc chọc hết các bạn, ốm bệnh hoạn đó. Còn tôi chưa chết nhé. Còn khi nào mà tôi sắp chết thì tôi sẽ xuất hiện cho các bạn trong cái phòng này luôn. Tôi báo cho các bạn tôi sắp chết rồi, tôi chào các bạn, hôn các bạn, rồi chào tất cả. Tôi ra đi thế thôi. Tôi không có buồn các bạn. Tôi chấp nhận chứ. Tôi nói với vợ các con là, tôi nói các con là bố sẵn sàng ra đi bất cứ lúc nào Chúa và Phật gọi bố. Và bố tha thứ hết, không hạn thù ai hết. Ai chửi tôi cũng vậy. Như Lý Tống, thì Lý Tống không thích cái nghị quyết 36. Lý Tống nói thẳng với tôi, với tất cả thế giới trên này, là Lý Tống ghét những cái thằng mà về bưng bô trong hồ Đảng Cộng sản. Nhưng tôi không ghét Lý Tống các bạn. Tôi cũng không ghét Ngô Kỵ chửi tôi dữ lắm. Chửi những người mà về bưng bô trong hồ và Đảng Cộng sản nhá. Vợ tôi cũng chửi tôi không có ghét vợ. Tôi cũng không có ghét ai trên trần gian hết các bạn. Có thể ở Việt Nam hiện giờ các bạn nói thằng này mồm nó là cái ghét tôi, cái thằng mà nó lấy bí danh là vậy hả, nó vừa nó chửi tôi. Hay có cái thằng Phương Lương ấy, nó cũng vô nó chửi tôi, kệ thằng nào chửi tôi không quan trọng thôi. Nếu các bạn móc súng là bắn tôi cũng nói thôi tôi tha thứ rồi các bạn. Nhưng mà các bạn nhiệm vụ các bạn giết tôi thì các bạn ở tù 20 năm. Nhưng mà trước khi chết tôi nói cảnh sát tôi tha thứ. Có thể là nếu mà tôi bệnh tôi ốm được tôi ôm các bạn, tôi hôn các bạn, tôi nói không. Thì tại anh ngu thôi. Tại vì anh khùng trong một cái cơn điên của các bạn, bị manh động các bạn móc súng giết tôi, bắn không? Thì các bạn phải ở tù 20 năm. Nhưng mà tôi tha thứ cho những người nào móc súng giết tôi các bạn nhá. Thôi tôi chào tất cả các bạn, tôi không có thù án ai hết các bạn. Ai giết tôi thì giết. Tôi pha ly cà phê còn nãy giờ chắc nó nguội rồi, tôi uống tí xíu. Chào tất cả các bạn. Cái video clip này
có cái tên là CIA Mỹ đã tìm ra thủ phạm của chiếc máy bay Boeing 737 MAX 8 các bạn. Chào tổng cộng tất cả. Xin chào tổng cộng tất cả các bạn Việt Nam 97 triệu dân trong nước nhé. Với 4 tới 5 triệu người sống ra khắp nơi trên toàn thế giới. Tôi John Nguyên xin tổng chào tất cả các bạn.